mọi người, đây là vlog đầu tiên của mình là Phanh. Và ngày hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn một câu chuyện. Và đầu tiên chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem dự án mà mình sẽ đem đến cho mọi người như thế nào nhé. Và dự án này thì có tên là The Unspoken Corner. Và mình mong muốn là được đem đến những câu chuyện sâu thẳm nhất từ trong mỗi người, để có thể giúp cho mọi người hiểu thêm về bản thân của mình, cũng như hiểu thêm về người khác nữa. Mình mong rằng những khía cạnh mà mình học được sẽ giúp cho từng người có thể nhận ra được bản thân của mình mong muốn gì, yêu thích cái điều gì, và đã có được an ủi từ những câu chuyện của mình hay không. Và mình mong là câu chuyện ngày hôm nay cũng sẽ giúp cho mọi người có một cái nhìn sâu hơn, nhất là các bậc phụ huynh có thể hiểu được con của mình nữa. Câu chuyện của mình bắt đầu từ ngày mình học đại học năm thứ nhất và mình đã đi làm gia sư. Thực ra thì các bạn làm gia sư có bao giờ suy nghĩ một điều là mình chỉ cần có kiến thức là mình có thể dạy được không? Các bạn có suy nghĩ như thế không? Đối với mình thì lúc đầu mình suy nghĩ là mình chỉ cần có kiến thức, mình biết một chút tiếng Anh thì mình có thể đem tiếng Anh đó đi dạy là được. Nhưng không các bạn ạ, mình phải có kiến thức sư phạm nữa. Đấy là lý do tại sao mình phải học thêm sư phạm để có thể dạy được các bạn. Thực ra thì vẫn có những người ta giỏi bẩm sinh, người ta không cần phải học các trường lớp thì người ta vẫn dạy được. Nhưng để có những kỹ năng tốt thì mình phải đi học thực sự. Câu chuyện của mình kể về một bạn bé. Lúc đó thì bạn mới học lớp 4. Và có một chị người quen nhờ mình dạy giúp chị ý trong vòng 1 tháng. Và lúc đó thì mình thực sự rất là cần tiền, và mình không suy nghĩ là nhà bạn ấy có xa hay không, và bạn ấy có khó dạy hay không. Mình chấp nhận luôn, và mình chỉ dạy trong 1 tháng thôi mà. Và trong tháng đầu tiên, khi mình chậm chậm đi dạy bạn ý, thì bạn ấy cũng là một trong những bạn mà mình dạy đầu tiên. Thì trước cái buổi mà mình đi dạy thì mẹ của bạn ấy có gọi điện cho mình và bảo là: em ơi, con của chị như thế này như thế kia, nó rất khó tính, khó dạy lắm. Những phụ huynh mà những gia sư mà trụ lại lâu nhất thì là 2 tuần, còn đâu bình thường chỉ dạy buổi đầu tiên là người ta đã bỏ rồi, không thì đến buổi thứ 2. Trước khi mình dạy mà mình nghe thấy điều như thế thì mình suy nghĩ là vậy thì mình có nên dạy bạn ấy nữa hay không? Với một con bé mà chưa có kinh nghiệm nào để đi dạy thì mình có nên dạy không? Và mình suy nghĩ rất là nhiều về vấn đề đó. Và cuối cùng mình vẫn quyết tâm, bởi vì có tiền. Bởi vì có tiền nên mình sẽ làm. Và khi mà mình đi dạy bạn ấy buổi đầu tiên, bạn rất ngoan các bạn ạ. Bạn ấy rất là ngoan và bạn lắng nghe mình rất là nhiều. Mình suy nghĩ là mọi người đã lầm, chỉ có mình đúng, mọi người đã sai. Tại sao mọi người cứ nghĩ xấu về bạn ấy nhỉ? Bạn ấy ngoan vậy cơ mà. Và mình tiếp tục nói với mẹ bạn ấy là mọi người hình như đang nghĩ sai về bạn ấy thực sự không như thế. Bạn ấy rất là ngoan, bạn ấy nghe lời. Và mình nghĩ là mình có thể dạy được, và mình chấp nhận dạy bạn ấy trong một khoảng thời gian dài. Và đến một hôm, không phải một hôm đâu mọi người, đến ngay buổi thứ 2, khi mình dạy, bạn ấy bắt đầu bộc lộ bản chất thật của bạn ấy. Khi bạn ấy đã quen rồi, bắt đầu bạn ấy mới nói với mình là: chị ơi, cho em đi uống nước, chị ơi, em đi vệ sinh được không, chị ơi. Và mình nói là tại sao bạn ấy không tập trung vào học gì cả. Đến buổi thứ 3, bạn ấy bắt đầu có những biểu hiện nằm dài, không chịu học hoặc ngủ xuống bàn. Mình tin là những bạn đã làm gia sư đều gặp phải những vấn đề như này rồi, đúng không? Các bạn có thể sẽ gặp những bạn bé rất là ngoan, rất ham học. Nhưng cũng có những bạn, các bạn suy nghĩ sao vì cần phải thuê gia sư, bởi vì các bạn ấy cần những người kèm cặp để có thể dạy được các bạn ấy, đúng không nào? Và vâng, mình đã rất stress. Đến một hôm, mình cố gắng kiềm chế, nhưng đến một hôm mà mình không thể chịu được nữa. Lúc đó thì trời mưa rất là to, và mình vẫn quyết tâm đi dạy. Khi mình đến nơi thì bạn ấy vẫn đang ngủ trưa. Khi mình gọi bạn ấy dậy, bắt đầu bạn ấy vùng vằng, bạn ấy không học. Thì mình có nói nhẹ nhàng, mình nói là bây giờ là đến giờ học rồi, cùng học với chị nào. Nhưng mà bạn ấy vẫn quyết tâm không dậy. Thực ra là bố mẹ bạn ấy cũng khá là chiều bạn ấy, nên là cũng không ai nói được cho bạn ấy. Vậy nên là mình nghĩ là thôi, không có hy vọng gì rồi.
Mình cố ngồi lại tầm 5 đến 10 phút nhưng mà đều không có kết quả. Và cuối cùng thì mình bắt đầu nghiêm túc hơn, gọi là nghiêm khắc. Mình nói là thế bây giờ em còn muốn học không? Nếu không muốn học thì chị sẽ đi về. Bạn ấy ngẩng đầu lên dậy một cái, sau bạn ấy ngồi xuống, quyết tâm không học. Và cuối cùng thì mình đi về. Lúc đó mình rất ấm ức. Nếu các bạn ở trong cái hoàn cảnh của mình, các bạn có ấm ức không? Mình trời mưa, mình phải đội cơn mưa để đi đến dạy bạn ấy, nhưng bạn ấy không chịu học. Thế mình phải làm sao? Mình tưởng chừng như sau hôm đấy mình đã không dạy bạn ấy nữa. Và bắt đầu mình nói với mẹ của bạn ấy là chị ơi, thực sự em rất là mệt mỏi. Mình đang định nhắn tin là chị ơi em rất mệt mỏi, em stress rất là nhiều. Em đã cố gắng kiềm chế đến bây giờ nhưng không được. Nhưng sau khi mình nhắn xong dòng đó, lúc chuẩn bị gửi thì mình suy nghĩ lại, mình bảo chưa gì mình đã bó tay như thế này rồi sao? Mình mới là người đúng, không đúng, mình là người sai. Đã là một giáo viên rồi thì không thể bỏ lớp mà đi về được. Và mình thấy buồn cho bản thân của mình. Và mình quyết tâm mình sẽ thu phục, gọi là thu phục, mình sẽ giúp cho bạn ấy phải học tập được. Và mình quyết tâm xóa tin nhắn đó, nhắn lại cho mẹ bạn ấy. Và mình nói là chị ơi em rất xin lỗi vì hôm nay em đã bỏ lớp. Nhưng mà vì chắc là con chị vẫn chưa sẵn sàng để học. Nhưng mà em tin là em và chị sẽ cố gắng giúp cho bạn ấy tiếp cận kiến thức một cách nhanh nhất. Và tìm hiểu xem lý do tại sao mà bạn ấy lại phá phách và bạn ấy không học như thế. Và đến buổi hôm sau thì bạn ấy vẫn tiếp tục cái hành động như buổi hôm trước. Và bạn ấy nghĩ là mình cũng sẽ đi về, nhưng không, mình làm ngược lại. Mình ở lại đấy, ở lì lại đấy, nói đúng nghĩa là ở lì lại đấy. Và mình hỏi là lý do tại sao mà em luôn làm khó chị? Lý do tại sao mà em không muốn học? Em có thể nói cho chị biết được không? Lúc đầu bạn chẳng nói gì. Xong rồi về sau bạn kể là em cần sự quan tâm. Tại sao em lại cần sự quan tâm? Em có đầy đủ bố, đầy đủ mẹ, có anh chị bên cạnh, ông bà bên cạnh, tại sao em lại còn cần sự quan tâm nữa? Bắt đầu bạn ấy bộc lộ cho mình biết, mặc dù gia đình của bạn ấy rất là khá giả, có điều kiện, nhưng sâu thẳm trong lòng của bạn ấy thì bạn ấy vẫn thiếu sự quan tâm chăm sóc của bố mẹ. Bạn nói rằng mẹ và bố thì suốt ngày đi làm, chỉ có thời gian dành cho bạn ấy vào buổi tối thì cũng bận rộn với công việc của mình. Nhiều khi bài tập của bạn ấy có làm xong rồi thì cũng chẳng ai xem xét. Khi mà bạn ấy làm tốt hoặc là được khen thưởng thì bố mẹ cũng chỉ mua cho bạn ấy một đồ gì đó để khích lệ bạn ấy thôi. Tóm lại là bạn ấy cần sự quan tâm. Và bạn ấy đã cố gắng nỗ lực. Ví dụ như bạn ấy kể là có một hôm mà bố bạn bị ốm, bạn đã bưng thuốc này, bưng thức ăn vào phòng cho bố. Nhưng bố bạn ấy chắc là lúc đó khó chịu và có những cái hành động đã làm tổn thương bạn ấy. Bố bạn ấy từ chối cái đồ mà bạn ấy mang vào và bạn ấy bắt đầu tổn thương. Bạn ấy nghĩ rằng không ai trong gia đình yêu thương bạn ấy. Ngay cả khi bạn ấy cố gắng bày tỏ tình cảm của mình cho tất cả mọi người trong gia đình, nhưng mà không một ai hiểu được. Và đấy là lý do tại sao bạn ấy luôn luôn không nghe lời người khác. Bạn ấy luôn muốn gây sự chú ý. Người ta nói một thì bạn ấy phải từ chối 10, nghĩa là bạn ấy không bao giờ nghe ai nói cả. Bạn ấy muốn gây mất tập, bạn ấy muốn tất cả mọi người đều chú ý đến bạn đấy. Đấy là lý do bạn ấy làm khó mình để không học mình nữa. Và sau khi mình nghe xong thì mình đã hiểu giống như bao đứa trẻ khác, chúng cần tình thương đúng không nào? Và mình suy nghĩ là không sao, ngay cả khi em vẫn chưa hiểu đâu, bởi vì bố mẹ rất yêu em nên mới thuê chị đến đây để có thể dạy em đấy. Bắt đầu mình giải thích cho bạn ấy biết là bố mẹ bạn yêu bạn nhiều là qua những hành động như thế nào để bạn nhận biết được tình yêu mà bố mẹ dành cho bạn. Và bạn ấy hiểu ra là bạn ấy không bị ghét bỏ, bạn ấy được yêu thương, nhưng chẳng qua là bố mẹ của bạn ấy yêu thương chưa đủ cách mà thôi. Vậy là hỡi những bậc phụ huynh đang xem video này thì bản thân tôi mong rằng quý vị có thể quan tâm con cái mình hơn. Tiền cũng chưa phải là tất cả. Tất nhiên là chúng ta đều mong muốn đem cho con mình những gì tốt đẹp nhất, một cuộc sống sung túc. Nhưng trên thực tế tình yêu thương quan trọng hơn. Nếu mà có tình yêu thương thì
thì nó sẽ là một thứ quý giá nhất trong gia đình. Vậy là tôi mong quý vị sẽ quan tâm đến con mình hơn. Đi kiếm tiền cũng là tốt, nhưng hãy tiết chế lại, giúp đỡ và luôn luôn quan sát con của mình. Mình mong là các bậc cha làm mẹ sẽ có một khoảng thời gian nào đó tâm sự với con của mình, hiểu con của mình đang nghĩ gì. Và điều đó cũng rất giúp ích cho việc bạn ấy bộc lộ được những tính cách của bạn ấy. Đấy là lý do tại sao mà có rất nhiều bạn trẻ bị trầm cảm, bởi vì bạn ấy không có một chỗ nào để có thể bày tỏ được những ý nghĩ của mình, suy nghĩ của mình. Và nhiều khi có những áp lực đến trên đời sống của bạn ấy, và bạn ấy suy nghĩ là bản thân của bạn ấy là một người tồi và bạn ấy có những suy nghĩ tiêu cực. Vì vậy nên là mình mong là các bậc làm cha làm mẹ sau khi nghe câu chuyện này của mình sẽ biết được một cách nào đó để giúp cho những đứa con mà mình tưởng chừng như nghịch ngợm, không nghe lời, sẽ trở nên thấu hiểu con của mình và có một cách dạy đúng đắn nhất, tốt nhất dành cho con của mình. Đó là bằng tình yêu thương. Như mình có những một câu là tình yêu thương dung thứ tất cả mọi điều. Có tình yêu thương chúng ta có thể làm bất kỳ điều gì cả. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đây là vlog đầu tiên của mình. Nếu mà quý vị và các bạn thấy nó thực sự nếu các bạn yêu thích vlog này thì hãy subscribe ở dưới. Và quý vị và các bạn cũng có câu chuyện của riêng mình thì đừng chần chừ mà chia sẻ cho mình ở trong địa chỉ email mà mình đã để ở dưới. Mong là mình có thể đón nhận được những câu chuyện từ quý vị và các bạn, và mình sẽ cố gắng đem đến thật nhiều câu chuyện khác nữa để giúp cho các bạn, quý vị và các bạn biết cách để xử lý với những đứa trẻ hơi khó dạy một chút. Mình mong là những kiến thức của mình chỉ một xíu xiu thôi, nhưng mà có thể khiến cho quý vị và các bạn sẽ mở mang lên một chút. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại vào tuần sau. Goodbye.